Việt Nam chúng ta ngày nay là một trong những quốc gia phát triển kinh tế nhanh nhất ở trên thế giới. Đời sống nhìn chung là rất no đủ. Và khi những YouTuber, những vlogger Việt Nam sang Cuba thì mới thấy đời sống Cuba khó khăn đến nhường nào. Tại sao Việt Nam từ năm 1986 đã mở cửa kinh tế với chính sách đổi mới, vươn lên để trở thành một trong những nền kinh tế phát triển nhanh nhất ở châu Á? Thì Cuba, một quốc gia cũng theo mô hình chính trị của chúng ta, từng là đồng minh của Liên Xô, lại không thể làm điều tương tự. Cả Việt Nam và Cuba đều có những xuất phát điểm khá giống nhau, đều từng có nền kinh tế kế hoạch hóa tập trung, đều chịu ảnh hưởng từ Liên Xô và từng đối đầu với Mỹ. Vậy điều gì khiến hai nước rẽ sang hai con đường hoàn toàn khác biệt? Tại sao Cuba không mở cửa và đổi mới để phát triển được như Việt Nam? Đầu tiên hãy bắt đầu với vị trí địa lý, bởi vì vị trí địa lý nó không chỉ là cảnh đẹp, không chỉ là khí hậu mà còn định hình cả số phận của một quốc gia. Việt Nam ta nằm ở Đông Nam Á, một khu vực được ví như ngã tư kinh tế của thế giới. Với đường bờ biển dài hơn 3.000 km, Việt Nam có những cảng biển chiến lược từ Hải Phòng cho đến thành phố Hồ Chí Minh, kết nối trực tiếp với những tuyến hàng hải toàn cầu. Xung quanh Việt Nam là những nền kinh tế phát triển nhanh, đó là Trung Quốc ở phía Bắc, Thái Lan và Singapore, cùng với những cường quốc như là Nhật Bản và Hàn Quốc cũng chỉ cách có vài giờ bay. Vào những năm 1980, khi Việt Nam bắt đầu khởi động đổi mới, thì Đông Nam Á lúc bấy giờ cũng đang chứng kiến sự trỗi dậy của những con hổ châu Á và xa hơn là toàn châu lục. Đó là Hàn Quốc, đó là Singapore, đó là Hồng Kông, đó là Đài Loan. Những nước này đã mở cửa thu hút đầu tư nước ngoài và trở thành những trung tâm sản xuất rất lớn. Và Việt Nam ta với vị trí đắc địa đã nhanh chóng tận dụng cơ hội này. Sau đổi mới, những công ty từ Nhật Bản, Hàn Quốc và phương Tây đã đổ vào Việt Nam, xây dựng những nhà máy sản xuất giày dép, điện tử, dệt may. Chỉ trong thập niên 1990, đầu tư trực tiếp nước ngoài vào Việt Nam đã đạt hàng tỷ đô mỗi năm. Rồi sau đó Việt Nam ta cũng rất cởi mở. Việt Nam gia nhập ASEAN, một tổ chức từng đối đầu với Việt Nam. Chúng ta mở cánh cửa giao thương với những nước láng giềng. Rồi đến năm 2007, Việt Nam lại gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, chính thức trở thành một phần của nền kinh tế toàn cầu. Bây giờ thì hãy nhìn sang Cuba, một hòn đảo xinh đẹp nằm ở vùng Caribe, nổi tiếng với xì gà và những chiếc xe cổ từ những năm giữa thế kỷ trước. Về vị trí địa lý, Cuba tưởng như có lợi nhưng hình như lại hơi bất lợi. Cuba chỉ cách bờ biển Florida của Mỹ khoảng 150 km, gần đến mức bạn có thể nghĩ rằng đây là một lợi thế. Nhưng thực tế sự gần gũi này có khi lại là một lời nguyền. Tại sao ư? Vì Mỹ, quốc gia giàu có và hùng mạnh nhất thế giới, lại không chơi với Cuba. Mỹ đã áp đặt cấm vận kinh tế lên Cuba từ năm 1960 và cắt đứt mọi cơ hội giao thương với thị trường khổng lồ ngay sát bên Cuba. Gần một người hàng xóm nhà giàu như Cuba lại không biết cách chơi. Không giống Việt Nam, Cuba cũng không có những nước láng giềng khác giàu có hay là phát triển nhanh về kinh tế. Những quốc gia xung quanh như là Jamaica, Haiti hay là Cộng hòa Dominica đều rất là nhỏ và nói thật là những nước này thì cũng không khá hơn Cuba mấy. Khu vực Caribe cũng không phải là trung tâm của chuỗi cung ứng toàn cầu và Cuba không có cơ hội để trở thành một Việt Nam thứ hai. Hơn nữa, từ Cuba thì đi các nước khác rất là xa, đi châu Âu cũng hơn 7.000 cây, hay châu Á thì cũng cực kỳ xa. Thế nên chi phí vận chuyển hàng hóa, muốn mua, muốn bán một cái gì đó cũng rất cao. Ví dụ, xuất khẩu đường, ngành kinh tế chủ lực của Cuba trước cách mạng đã trở nên kém cạnh tranh khi không có thị trường Mỹ. Sự khác biệt về địa lý giữa Việt Nam và Cuba giải thích rất nhiều về con đường kinh tế của hai nước. Việt Nam có thể dễ dàng hội nhập vào nền kinh tế toàn cầu nhờ vị trí chiến lược và những đối tác khu vực. Cuba ngược lại bị cô lập bởi cả địa lý và cấm vận. Nhưng liệu cấm vận của Mỹ có phải là lý do duy nhất và liệu chỉ có thể đổ lỗi cho Mỹ hay không? Hãy nhìn cái cách mà Việt Nam chơi với Mỹ. Việt Nam và Mỹ từng là những cựu thù. Sau chiến tranh, Mỹ đã áp đặt cấm vận kinh tế lên Việt Nam từ khi chúng ta thống nhất vào năm 1975 cho đến năm 1994, cắt đứt quan hệ thương mại và ngoại giao. Nhưng điều kỳ diệu là Việt Nam đã biết cách để vượt qua quá khứ. Vào những năm 1980, khi Việt Nam ta bắt đầu đổi mới, đất nước đối mặt với khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng, lạm phát rất cao, thiếu lương thực và sự cô lập quốc tế sau khi chúng ta thực hiện nghĩa vụ quốc tế tại Campuchia vào năm 1979. Nhưng các lãnh đạo Việt Nam với tư duy trên tầm nhận ra rằng muốn phát triển thì phải hòa giải với Mỹ. Năm 1994, Mỹ đã dỡ bỏ cấm vận và năm 1995, hai nước bình thường hóa quan hệ ngoại giao. Chỉ một thập kỷ sau đó, Mỹ trở thành một trong những thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam. Tại sao Mỹ lại sẵn sàng bắt tay với Việt Nam? Thì có một vài lý do chính như sau. Đầu tiên là sau khi Liên Xô sụp đổ vào năm 1991, Việt Nam không còn là điều gì đó đối lập trong mắt của Mỹ nữa.
Thứ hai, Việt Nam có một vị trí chiến lược và với một quốc gia như Việt Nam thì ai cũng muốn làm bạn. Thứ ba, Việt Nam là một thị trường lớn với lao động giá rẻ và điều này hấp dẫn những công ty của Mỹ. Thế nên bây giờ bạn đi dạo ở Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh hay bất kỳ một nơi nào khác, bạn sẽ thấy người dân dùng những sản phẩm của Mỹ rất là nhiều. Đơn giản như iPhone cũng của Mỹ chứ ở đâu mà ra. Hay những thành phố lớn bạn sẽ thấy Starbucks, McDonald's, những thương hiệu của Mỹ khắp nơi. Đây quả là điều không thể tưởng tượng nổi vào những năm 1980. Bây giờ hãy nhìn sang Cuba. Cấm vận kinh tế của Mỹ bắt đầu từ năm 1960 sau khi lãnh tụ Fidel Castro đã quốc hữu hóa các công ty của Mỹ. Đây là một trong những biện pháp trừng phạt khắc nghiệt nhất trong lịch sử. Cấm vận là gì? Cấm vận không chỉ ngăn Cuba giao thương với Mỹ, mà cấm vận còn đe dọa những công ty nước ngoài nếu mà họ làm ăn với Cuba, họ chơi với Cuba. Ví dụ như thế này, ví dụ có một ngân hàng châu Âu chẳng hạn, họ muốn đầu tư vào Cuba thì có thể bị Mỹ phạt hoặc là cấm hoạt động tại Mỹ. Kết quả thì chẳng ai muốn đầu tư vào Cuba và Cuba mất đi thị trường xuất khẩu lớn nhất, chính là Mỹ. Cần phải biết rằng Mỹ từng mua tới khoảng 80% lượng đường của Cuba trước cách mạng, mà đường lại là một mặt hàng chủ lực của Cuba trong giai đoạn trước đây. Trong những năm 1960 cho đến những năm 1980 và cuối thập niên này, Cuba đã dựa vào Liên Xô để bù đắp với viện trợ hàng tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Nhưng Liên Xô thì quá xa Cuba. Rồi khi Liên Xô sụp đổ vào năm 1991, Cuba đã bơ vơ. Họ rơi vào thời kỳ gọi là thời kỳ đặc biệt, một cách dùng từ để nói về một cuộc khủng hoảng kinh tế tồi tệ của Cuba. GDP thì giảm mạnh, lương thực thì thiếu hụt, điện thì mất triền miên và người dân phải xếp hàng dài để mua nhu yếu phẩm. Cảnh đó vẫn còn đến tận ngày nay. Theo ước tính của chính phủ Cuba, thì cấm vận của Mỹ đã gây ra thiệt hại hơn 150 tỷ đô la Mỹ trong 6 thập kỷ. Dù con số này có thể bị phóng đại, nhưng không ai có thể phủ nhận rằng cấm vận đã bóp nghẹt nền kinh tế Cuba và khiến việc mở cửa như Việt Nam gần như là bất khả thi với Cuba. Bạn có thể sẽ thắc mắc tiếp, nếu Việt Nam mà thoát được cấm vận, tại sao Cuba không thể? Câu trả lời nằm ở lịch sử và chính trị. Cuba không chỉ là một quốc gia có sự tương đồng với chính trị của Việt Nam, mà Cuba còn là biểu tượng của sự chống Mỹ. Cách mạng Cuba năm 1959, khi lãnh tụ Fidel Castro lật đổ chế độ độc tài được Mỹ hậu thuẫn, được xem là một cái gai trong mắt của Mỹ. Đặc biệt vì Cuba nằm ngay sát Mỹ, nên sự tồn tại của một quốc gia chống Mỹ chỉ cách Florida khoảng 150 cây số là điều mà Mỹ không thể chấp nhận. Hơn nữa, ở Mỹ có một cộng đồng người Cuba lưu vong và cộng đồng này thì sống tập trung ở Florida, bang gần Cuba nhất. Cộng đồng này lại có ảnh hưởng rất lớn về chính trị. Nhiều người trong số họ rời Cuba sau cách mạng. Họ là những người bất mãn với chính quyền. Florida lại là một bang quan trọng trong các cuộc bầu cử tổng thống Mỹ, nên những chính trị gia, những ứng viên tổng thống Mỹ thường tránh mất lòng cộng đồng này. Ngược lại, Việt Nam không có một cộng đồng người Việt lưu vong nào ở Mỹ có sức ảnh hưởng tương tự. Và cái tư duy của người Việt Nam, kể cả những người lưu vong thì cũng khác. Nó giúp việc bình thường hóa quan hệ trở nên dễ dàng hơn. Nhưng không phải là không có những cơ hội cho Cuba trong lịch sử. Cuba thực sự đã có một số cơ hội để cải thiện quan hệ với Mỹ, nhưng những cơ hội này thường bị bỏ lỡ vì cả hai bên không sẵn sàng nhượng bộ. Ví dụ, đôi khi có những bất đồng về mặt kinh tế chẳng hạn, Mỹ yêu cầu Cuba bồi thường, nhưng Cuba không chịu, ngược lại còn bắt bồi thường từ phía Mỹ trở nên nhiều hơn. Xong chúng ta cần phải nhìn Việt Nam. Việt Nam thậm chí còn trả nợ cho cả Việt Nam Cộng Hòa, đó là khoản tiền mà Mỹ đã viện trợ cho Việt Nam Cộng Hòa. Hãy xem một số cơ hội của Cuba với Mỹ. Trong thời kỳ đầu cách mạng, đó là đầu những năm 1960 và 1961, khi lãnh tụ Fidel Castro lên nắm quyền, có những dấu hiệu cho thấy ông muốn đàm phán với Mỹ. Ông đã từng đến Mỹ gặp Richard Nixon, lúc bấy giờ là phó tổng thống Mỹ. Nhưng việc quốc hữu hóa tài sản mà không bồi thường đã khiến quan hệ xấu đi. Mỹ đã đáp trả bằng cấm vận và Cuba bắt đầu làm bạn với Liên Xô thân thiết hơn. Cơ hội hòa giải đã bị dập tắt ngay từ đầu. Đến thời kỳ của Kennedy, quãng từ 61 đến 63, sau thất bại của vụ xâm lược Vịnh Con Lợn năm 1961, chính quyền Mỹ đã bí mật xem xét khả năng đàm phán với Cuba. Một số tài liệu giải mật cho thấy Kennedy muốn tìm cách sống chung với Cuba. Nhưng cuộc khủng hoảng tên lửa Cuba vào năm 1962, khi Cuba cho Liên Xô đặt tên lửa hạt nhân tại nước mình, lại đẩy hai nước vào bờ vực chiến tranh. Sau sự kiện này thì mọi hy vọng gần như tan biến. Cơ hội rõ ràng nhất để Cuba bình thường hóa quan hệ với Mỹ đến vào năm 2014, dưới thời của Tổng thống Barack Obama. Sau nhiều thập kỷ đối đầu, ông Obama tuyên bố muốn khôi phục quan hệ ngoại giao với Cuba và mở lại đại sứ quán tại Havana, cũng như dỡ bỏ một số hạn chế về thương mại và du lịch. Năm 2016,
Ông trở thành Tổng thống Mỹ đầu tiên thăm Cuba kể từ năm 1928. Hình ảnh ông đi dạo ở Old Havana và xem bóng chày cùng với Raúl Castro đã khiến cả thế giới hy vọng rằng Cuba có thể trở thành một Việt Nam thứ hai. Dưới thời lãnh đạo của ông Raúl Castro, em trai của ông Fidel Castro, Cuba cũng bắt đầu cải cách kinh tế. Cuba cho phép một số hoạt động kinh doanh tư nhân như là nhà hàng, dịch vụ taxi, đồng thời thu hút đầu tư nước ngoài, du lịch và năng lượng. Nhưng cải cách này thì quá chậm. Ví dụ đến năm 2016, trung bình 10 người Cuba đi làm thì chỉ có 1 người làm việc trong khu vực tư nhân và chính phủ vẫn kiểm soát hầu hết những ngành kinh tế chủ chốt. Cho đến khi ông Obama rời khỏi chiếc ghế tổng thống thì nước Mỹ lại quay ngoắt 180 độ. Thế nên về phía Cuba thì nước này đã không tận dụng được giai đoạn của ông Obama để đẩy mạnh cải cách kinh tế. Thay vì mở cửa như Việt Nam, Cuba vẫn chọn bảo vệ mô hình kinh tế tập trung và lo ngại rằng cải cách sẽ dẫn đến bất ổn chính trị hoặc sự xuất hiện của chủ nghĩa tư bản. Một yếu tố khác hơi khó để định lượng, hơi khó để cân đong đo đếm đó là niềm tự hào dân tộc. Cuba xem việc chống lại cấm vận Mỹ là biểu tượng của chủ quyền và lòng kiên cường. Không giống như Việt Nam, nơi những thế hệ lãnh đạo của chúng ta sẵn sàng gác lại quá khứ để hợp tác với Mỹ, tất cả nghĩ về đời sống của người dân, làm thế nào để khấm khá hơn, thì Cuba lại đặt ý thức hệ lên trên lợi ích kinh tế. Kết quả là những cơ hội lịch sử dưới thời ông Obama đã trôi qua mà lại chẳng thay đổi được điều gì. Cho đến ngày hôm nay, Cuba đang đối mặt với một trong những cuộc khủng hoảng kinh tế tồi tệ nhất trong lịch sử. Năm 2023, lạm phát của họ đạt mức 500%, đồng peso Cuba mất giá nghiêm trọng, thiếu hụt lương thực, thiếu thuốc men khiến người dân phải xếp hàng dài. Du lịch từng là hy vọng của Cuba nhưng đại dịch lại giáng một đòn nặng nề vào ngành du lịch. Hơn nữa, Cuba cũng đang mất dần đi những người bạn truyền thống của mình. Venezuela, một quốc gia từng cung cấp dầu giá rất rẻ cho Cuba, giờ đây thì cũng khó khăn không khác gì Cuba. Nga và Trung Quốc thì ở quá xa, dù vẫn hỗ trợ nhưng chỉ hỗ trợ một chút thôi và không thể thay thế vai trò khổng lồ của Liên Xô trước đây. Việt Nam chính là một hình mẫu cho Cuba. Đổi mới của Việt Nam cho thấy chúng ta vẫn có thể mở cửa kinh tế và vẫn giữ quyền lực chính trị của mình. Tuy nhiên, Cuba đối mặt với nhiều rào cản. Song hy vọng là vẫn còn. Thế hệ trẻ Cuba lớn lên trong thời đại Internet đang mong muốn thay đổi. Những cuộc cải cách nhỏ như là hợp pháp hóa doanh nghiệp tư nhân vào năm 2021 là một dấu hiệu tích cực. Nếu mà Cuba có thể tìm được sự cân bằng giữa ý thức hệ và thực tế đời sống nhân dân như Việt Nam đã làm, thì một ngày nào đó, Cuba có thể trở thành điểm sáng của Caribe và Cuba có thể trở thành một Việt Nam thứ hai. Còn bạn nghĩ sao về trường hợp của Cuba? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.